Điều Sam thích ở Việt Nam là người Việt Nam. Mình thích nhất là con người luôn. Thích người Việt Nam. Yêu chồng Việt Nam đúng không? Người Việt Nam rất tốt bụng và mình rất vui ở Việt Nam, luôn luôn có người để giúp. J-Nut, siêu tiết kiệm xăng. Newly discovered Yamaha. Salut, xin chào các bạn, mình tên là Cha, mình là người Thụy Sĩ, mình là giáo viên tiếng Pháp và mình cũng làm TikTok. Hi everyone, my name is Hao. I'm from New York City, America. Và hiện tại mình là giáo viên và mình là UI designer. Marhaba, kifkum jami'an. Mình là Sam, đến từ Palestine. Sawadee! Xin chào các bạn, tôi tên là Phum Pithat Upasert, tên tiếng Việt của tôi là Phúc. Mình tên là Pathanat, mình đang học ở trường Đại học Bách Khoa. Xin chào các bạn, mình tên là Lily, mình đến từ đất nước Nga. Và mình là Su, đến từ Trung Quốc. Mình đã ở Việt Nam 3 năm rồi. Cái khoảnh khắc đầu tiên mà các bạn nhận ra là Việt Nam là cái nơi mà tôi rất là muốn sống. Khi nào nhỉ? Khi nào? Nhưng lại cảm giác như kiểu là mình dần dần thích thôi. Không phải là tự nhiên tuần trước là em không thích nhưng tuần này em thích. Nhưng mà kiểu nó từ nó thấm vào, xong thích dần dần. Xe máy của mình bị hỏng, phải hỏi một chú để giúp mình gọi chỗ sửa xe. Và sau đó có người nghe mình có vấn đề và họ đi đến để giúp mình. Mình đã muốn mời bia nhưng mà họ không muốn nói là không cần đâu. Tại vì ở Thụy Sĩ không như vậy. Bình thường một người không giúp người lạ. Nhưng mà ở Việt Nam luôn luôn có người để giúp. Đó là lý do mình cảm thấy rất là vui ở Việt Nam. Mọi người ở đây có một thái độ rất là tích cực về cuộc sống. Ở thành phố New York, người dân của New York rất là dễ bị phiền, rất là dễ bị stress và không hay nói chuyện cùng người lạ. Khi mình sang Việt Nam, cảm thấy rất là bị culture shock. Lúc nào mình gặp một người mới, người ta luôn hỏi là bạn đến từ đâu, bạn thích Việt Nam, bạn lấy vợ chưa? Thì sau khi một thời gian, mình nhận ra là Việt Nam là nơi hoàn hảo cho mình. Thế lấy vợ chưa? Chưa. Xa nhà bố mẹ cũng lo lắng bởi vì mình là con gái út của nhà. Sang du học thì lúc đầu thì mình cũng như kiểu là do mình chưa thích nghi ở Việt Nam được ấy. Rồi sau đó thì may là mình gặp được một bạn. Thì bạn đấy là người đầu tiên giúp đỡ mình về việc học tập luôn. Sau đó thì mình cũng thấy như kiểu là sao bạn không đi tham gia câu lạc bộ khác. Ở trường mình thì rất nhiều câu lạc bộ mà là không. Thôi để được giúp cậu thì mình cảm thấy mình vui rồi. Lúc đó mình cảm giác như kiểu là bạn nam à? Là bạn trường mình toàn nam mà. Ok, tôi hiểu rồi. Mình cảm giác như kiểu là ôi mình cảm ơn bạn rất nhiều nhưng mà bạn đấy là bạn thân mình nhá. Bạn thân. Su có cảm thấy là người Việt Nam kiểu thân thiện hơn so với những người nước khác không? Em thấy người Việt Nam rất là thích giao lưu. Lúc mà biết em là người Trung Quốc, người ta sẽ hay hỏi bạn ở thành phố nào, xong rồi sẽ giới thiệu bảo là mình cũng đi Trung Quốc rồi. Và bình thường người ta sẽ dễ giao tiếp với người lạ hơn đúng không? Đấy thì người ta thân thiện hơn. Ngày đầu tiên của Sam ở Việt Nam, ý Sam muốn làm copy chìa khóa. Mình đi hỏi cửa hàng điện thoại, có biết ở đâu nào có thể làm copy chìa khóa không bằng tiếng Anh. Bạn ấy hiểu nhưng không biết giải thích bằng tiếng Anh. Bạn ấy nói là ok, chờ một chút. Bạn ấy đóng cửa và đi với em với xe máy của bạn ấy. Sau khi làm như thế em nghĩ là bạn ấy sẽ hỏi về tiền, nhưng bạn ấy không đồng ý lấy tiền. Là ngày đầu tiên của em ở Việt Nam, và ở Việt Nam như thế, what? Oh my god. Mình thích con người Việt Nam là họ nhiệt tình, họ sẵn sàng giúp đỡ. Ví dụ như là trong quá trình học 4 năm đại học chẳng hạn, có rất nhiều bài tập nhóm, các bạn chỉ giao cái bài tập nào đó mà nhẹ nhàng nhất bởi vì là các bạn thông cảm ấy, các bạn giúp đỡ mình. Nên là mình không hiểu Đúng vốn rồi. từ tiếng Việt mình không được nhiều lắm. Trước đây mình không dám chơi thân với các bạn người Việt Nam lắm, mình không giỏi tiếng Việt là mình ngại tiếp xúc. Xong về sau chơi với nhau thân hơn thì mình cảm giác như kiểu là các bạn người Việt Nam là sẵn sàng giúp đỡ mình rất là nhiều cái luôn. Nó rất là khó tả, mình hiểu ở trong lòng mình là họ rất là thật thà với mình, họ rất là sẵn sàng giúp đỡ mình. Ở Việt Nam mọi người biết tha thứ. Mình viết sai địa chỉ ở trên Grab 40 km xa Hà Nội. Yeah. Anh ấy không tức giận gì cả và nói là không sao. Mình rất xin lỗi và anh ấy không tức giận gì cả thì yeah, thank you. Còn đối với mình thì mình rất thích tinh thần dân tộc ở Việt Nam. Bởi vì là vào thời
Vào những cái thời khó khăn như thế này thì mình càng thấy rõ cái tinh thần dân tộc khi mà tất cả mọi người cùng chung sức và cùng rất là kiểu nghe lời chính phủ và thực hiện rất là nghiêm túc tất cả những gì mà chính phủ bảo để và cùng đối mặt và cũng như là cùng sức vượt qua cái sự khó khăn này. Mình rất thích cảnh quan ở Việt Nam tại vì tất cả rất là đẹp. Khi mình đến Sapa và đi phượt ở Sapa, mình cũng nghĩ oh my god, rất là đẹp. Em rất là thích đi du lịch ở Việt Nam. Chị cũng thấy cảnh quan ở Việt Nam thì rất là đẹp. Thích đi biển. Tại vì có biển rất là đẹp. Chị cũng như Su luôn là rất là thích biển. Chị thích biển ở Phú Quốc và chị cũng thích biển ở Nha Trang, Đà Nẵng nữa. Tại vì ba cái điểm này là cả là kiểu du lịch hot nhất. Đà Nẵng đối với người Trung Quốc cũng đẹp. Phan Thiết, Mũi Né chị có được đi một cái cồn cát, cái đấy là trải nghiệm kiểu rất là đáng nhớ đối với chị. Thuê một cái xe địa hình nhưng mà kiểu xe hai người ấy, như kiểu xe máy địa hình ấy. Đến lúc mà lên cồn cát rồi kiểu mình rất là sợ, mình bảo là anh ơi thôi được rồi, bây giờ cho em xuống đi. Thì anh ấy bảo là cứ ngồi lên đi. Thế là ngồi lên xong anh cho vút xuống cồn cát như này, nó xong lên xong xuống. Ôi dồi ôi, lúc đấy là mình rất là sợ hãi nhưng mà cũng rất là vui. Các vùng, các tỉnh ở Việt Nam có gì rất là đặc biệt. Bãi biển của Thanh Hóa, là núi của Hà Giang, sa mạc của Mũi Né, Ninh Bình ở Tràng An. Thì mình thấy các núi ở Tràng An thì rất là độc đáo. Sam đi đến Ninh Bình chưa? Có ạ, em đi khoảng 3 lần. Đi bằng xe máy á? Đi bằng xe máy. Giỏi thế. Đi bằng xe máy nhiều. Các địa điểm du lịch Patana đi nhiều chưa? Mình không đi nhiều lắm bởi vì cũng bận học. Và khi rảnh rỗi em hay xem phim. Thì bạn sẽ biết rất nhiều từ mà cô giáo không dạy trên lớp. Đúng rồi, kiểu Việt Nam là có rất nhiều địa điểm du lịch thú vị và mình đã đi rất nhiều thành phố ở Việt Nam. Mình chỉ có 4 năm, làm sao để cho nó vui nhất khi mình ở Việt. Xong mình cũng đi du lịch, mình đi ăn hết, đi chơi hết, xong cuối cùng đến lúc mà tốt nghiệp mình bảo là bây giờ phải học thạc sĩ tiếp, phải ở Việt Nam. Thì bảo thế nếu mà mình biết là mình sẽ ở lâu như thế chắc mình cũng từ từ thôi. Lúc đấy mình cứ đi nhanh, sợ không kịp 4 năm ấy. Có một điều mình rất thích ở Việt Nam là cơn bão. Mình rất thích sunset vì ở Thụy Sĩ không có, bình thường sunset rất nhỏ nhưng mà ở Việt Nam thì rất to. Khi có cơn bão, bình thường mình ngồi ở trong ban công và mình thấy thôi, mình rất thích. Mình đi hết tất cả bây giờ là 36 tỉnh thành phố. Cái điều mình cảm thấy thích thú nhất, ngôn ngữ địa phương của họ. Chính cái giọng địa phương đấy cuốn hút mình. Và ngoài ra là về các đồ ăn vùng miền ấy, mình cảm thấy một số vùng miền có đồ ăn giống Lào. Có đồ ăn giống Lào luôn. Nên mình bảo, ví dụ như là ở Huế chẳng hạn. Riêng ở Huế nhé, mình thấy đồ ăn là ở Huế sao nó giống bên Lào thế? Nhất là em thích ẩm thực của Việt Nam nhất. Ẩm thực của Việt Nam nhất. Ví dụ em thích món gì? Em thích bún riêu, bún tàu món tôm, phở, các thứ. Thực ra là các món Việt Nam em cũng rất là thích. Nếu mình không thích món ăn ở Việt Nam thì chắc chắn mình sẽ không ở Việt Nam. Mình rất thích phở gà này, bún bò Huế này, bánh xèo này. Cẩm Giang dưa bò. Đúng rồi. Bún bò mắm tôm thì không được. Không ăn đồ tôm không? Em chưa. Chưa. Đây là đặc sản của Việt Nam. Em thật sự em xem cái sốt này rồi ở trong Vinmart và trong siêu thị, nhưng em chưa bao giờ mua. Mắm tôm. Wow. Cuộc hồn cuộc túy của cả Việt Nam đấy. Mắm tôm thật là tuyệt vời. Mình rất thích món ăn Việt Nam, rất thích bún chả. Bún chả là món ăn Việt Nam mà mình thích nhất. Bún chả. Khoảng thời gian ăn bún chả liên tục của bạn ấy là bao nhiêu ngày liên tục? 2 tuần. 2 tuần? 2 tuần ăn bún chả? Nói về thích nhất là em thích ăn bún chả. Ôi giống chị, hay ha. Em ăn thường xuyên luôn, ít nhất một tuần em ăn 4 lần, 4 đến 4 lần. Em không bằng chị ngày nào chị cũng ăn trưa bằng bún chả. Mình nghĩ là các bạn người Lào đang xem này cũng sẽ giống mình thôi, muốn bỏ về nước vì đồ ăn không hợp khẩu vị. Và ví dụ là phải tự nấu, một số có ký túc xá lại không cho phép nấu ăn, nên là các bạn rất là căng thẳng về việc ăn uống. Với bạn Patana cũng thế đúng không? Cũng vậy, nhưng mà năm nhất thì may có anh trai bảo là có quán bún bò Huế, bảo ăn bún bò Huế luôn, chuẩn vị Lào, cho nên là ngày nào cũng đến ăn bún bò Huế. Ở bún bò Huế thôi, mì Quảng thôi chẳng hạn, ở Đà Nẵng thì mình cảm giác như kiểu là vị nó rất là hợp với người Lào, và đặc biệt là đồ biển.
đồ biển ở Việt Nam rất là kiểu là tươi ấy. Nhưng ở bên Lào chúng tôi là không có biển, đồ hải sản sẽ được chuyển từ một nước khác, Thái Lan hoặc là Việt Nam đến, nên là nó sẽ mất vị tươi, mất độ tươi của hải sản, nên là mình rất là thích. Cuộc sống ở đây rất thoải mái, không đắt lắm. Mức sống ở Việt Nam, ở Thụy Sĩ để thuê một nhà rất là đắt. Căn hộ của mình ở Thụy Sĩ khoảng 2.000 đô một tháng. Ở Thụy Sĩ nói thật, mình nghèo. Khách sạn ở bên quê mình, ở bên New York thì một đêm sẽ tốn ít nhất là 7 triệu, 8 triệu một đêm. Các bạn muốn sống ở New York thì đó là tình hình rất là căng thẳng, bởi vì nếu các bạn muốn thuê một phòng ở New York không có đồ, không gồm nước, không gồm điện thì sẽ tốn 35 triệu, 40 triệu một tháng. Đúng rồi, chắc chắn phải sống cùng ai hoặc là phải có người yêu, bởi vì nếu sống một mình ở New York thì không được. Ví dụ nước em rất đắt hơn là khoảng 3-4 lần đấy. Đây khách sạn là khoảng 350 đến 1 triệu và đắt hơn đúng không? Vâng, ở Palestine là 1 triệu đến đắt hơn. Sao hai bạn lại dành giá tiền hotel thế? Khi đi du lịch chắc là rất quen rồi. Không phải khi đi du lịch, khi đi du lịch Đùa thôi. Em nói về du lịch. Ở Hà Nội tại sao phải đi khách sạn mà em có nhà? Đúng rồi. Sống lâu ở Việt Nam thì cảm giác như kiểu là mình sẽ tìm thấy cái niềm vui của mình, kiểu là mình càng ở mình càng thích, mình càng thích ấy. Đúng, mình cũng thấy vậy. Và nếu mà người khác hỏi mình là tại sao bạn thích ở Việt Nam, thật sự là khó miêu tả, nó nhiều cái ở trong đầu, nó nhiều cái quá. Nếu mà kể cả ngày không hết đâu. Đúng rồi, kể không hết. Và mình không biết là mình thích cái gì. Vì dần dần nó cái gì cũng thích hết kiểu vậy. Nó đúng rồi, nó thấm vào người mình ấy, mình cũng không biết miêu tả. Như kiểu là giống như kiểu mình đang ở nhà mình luôn. Đúng không? Ở đây như đang ở nhà. Mình không thích cái văn hóa ép uống rượu. Cái không thích là cảnh sát giao thông. Và lần đầu tiên sang đường ở Việt Nam em cảm thấy như nào? Không muốn chết sớm. Không muốn chết sớm. Đó là vấn đề lớn. Cảm ơn các bạn đã xem video này nhé. Đừng quên like và chia sẻ video này. Nhớ subscribe, nhớ bấm chuông. Có một số gợi ý cho video mới thì có thể viết ở bên dưới nhé. Hẹn gặp lại các bạn. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Subscribe luôn.